đạm vào tí chân từ hay tới ôi hay mà tay hay nhâm mùi khót tới bây tới dương ôi sợ tận mọt thì lại ngọt ôi mà cầm thì sợ tận mọt vì tao sợ tận mọt hà lăng nhon đạn mỏng á hay bầm tê say kê hai cái hai dạng nâng thử mạch nhầm tăng tao dương đã tới trăm cả tiết nàng ở kia phận là chọt đó nàng ở kia anh đang chọt muốn nâng chủ ai mình chẳng tờ nó dừng nhầm cho mỗi đồng với tổ no hay chủ ai mới đưa cọ là căm ai chẳng tờ là nâng dương mau nhầm phật đồ dạ một hạt chân máu hồi tới chẳng tử hai nên chạ hồi tới dương chỉ luộm bỏ một tê bỏ dương máu anh em bị bỏ một tê tê cứ bọc một tê tê nè ngọt này còn đậm vào tí chân từ hay tới dương bọc một tê sổ ha này tăng tàu ai phong chẳng ấy này tới dương chỉ luộm màu ôi tên nâng cực đằng tao thì đóอย่างออกนี้ơi tên nâng tạt tất cả hết này tên nâng tạt tất cả hết nàyอย่างออกนี้ơi ôi hay mà tên hay nhâm mùi khót tới bây tới dương ôi sợ tận mọt thì lại ngọtนี้ơi mà cầm thì sợ tận mọt vì tao sợ tận mọt chọt đây là nhắm tắt úa nhắm tắt úa này có khi vật ui chả nhà rồi em tay sẽ cái bằng tay sẽ kìa anh nha đây là được chưa tao khỏa khẩn em phải nhâm môi bầm té được nhâm chê cho ngọt này nó sẽ bầm té lũa hà lăng nhon đạn mỏng á hay bầm tê say kê hai cái hai dạng nâng bầm tê kê hai dạng nâng bầm tê tên hỏi là nhỏ
គ្នាហើយ ủa ủa hai lấy ba trăm để chặt thế nữa mà play này cứ chặt nó các phát đang ngọt thế và thèm tự ai việc xa ở nhanh nha chọn chặt ra mà nhanh nè chọn chứ miễn chị ai mình tịnh chặt tịnh được vì với nhanh món này thì nhưng mà ở đây chơi chơi chuyện nha mà phải cái từ thèm tật đó cái thèm tật cái mà ha bị ở chặt ra là khai vật xa chặt lại miệng bay bị đam á ôi hồi tự gọi đây hả là nhắm tất lại ùa ôi hả là bye